bạn đang chiêm ngưỡng một người đàn ông hết đổi bình thường nhưng vô cùng vĩ đại. Một nhân vật đặc biệt, một phiên bản tối thượng của giới hạn mà có lẽ phải tính bằng ngàn năm trong dòng chảy lịch sử mới có được. Một ngôi sao sáng trong bầu trời dành cho những con người kiệt xuất và đỉnh cao nhất. Người mà bạn đang nhìn thấy là hiện thân của sức mạnh vô song, kỷ luật tuyệt đối, trí tuệ sâu sắc và lòng từ bi vô hạn. Trong đỉnh cao của sự an lạc và buông bỏ tham, sân, si. Với mỗi cuộc hành trình, mỗi bước đi, mỗi lời nói, Ngài ấy đã chứng minh rằng con người là một giống loài tuyệt vời và kỳ diệu biết bao. Khi chúng ta có một mục tiêu đủ lớn để có thể chết vì nó, bằng tất cả sức mạnh, kỷ luật tuyệt đối và khát khao cháy bỏng thì không có khó khăn, rào cản hay lý do nào có thể ngăn cản chúng ta đạt được mục đích của mình. Tất cả những thứ đó đã tạo nên một nhân vật vĩ đại Thích Minh Tuệ. Thần tăng khất thực phi thường. Người không những đã truyền cảm hứng, động lực sống tốt đẹp, mà còn mang đến hy vọng, khơi dậy sự thiện lương và Phật tính của hàng triệu con người trên thế giới. Trong từng bước đi và lời nói của mình, Sư Minh Tuệ đã viết lên câu chuyện về sự kiên định tuyệt đối, vượt qua mọi nghịch cảnh, luôn từ bi và yêu thương vô bờ bến. Một tấm gương để tất cả phải dõi theo, kính trọng và ca ngợi. Một ông Phật đó là ông đạp trên cái sai và cái đúng để ông cứu độ chúng sanh. Chứ bây giờ ông đứng bên phải để ông cứu độ chúng sanh cũng phải. Mà ông đứng bên trái ông cứu độ chúng sanh cũng được. Mà ông đứng ở giữa. Thì bây giờ ông ôm bát ông đi khất thực ở giữa đây. Ông này là ông Phật chứ không phải ông người nào đâu mà tu, mà anh tu. Ông đi giữa ồn ào náo động, giữa tranh cãi đúng sai phải quấy. Ông đi giữa cái đúng cái sai ông vạch ra. Có nghĩa là giữa cái đúng với cái sai đang đấu đá, đang tranh giành, đang lôi kéo với nhau. Ông đi giữa ông cắt đứt đâu là đúng, đâu là sai, để ông cứu độ chúng sanh, để mọi người thấy được cái chuyện á, đúng sai phải quấy nó nằm ở đâu, và đau khổ và hạnh phúc nó nằm ở đâu, mới cứu độ chúng sanh được chứ. Cho nên á, một vị Phật ra đời là người ta đủ sáng suốt rồi, nhưng người ta đóng vai trò muốn cứu độ chúng sanh là người ta thể hiện như chúng sanh. Vì sao? Chúng sanh có khổ đau, có bất hạnh, có chưa biết, có khôn ngoan. Chứ bây giờ ví dụ như tôi là Phật, tôi khôn nên tôi mới làm Phật đấy, có được không? Mấy chú có nghe không? Không bao giờ. Lần thứ tư đi khất thực từ Nam vào Bắc, với sự phổ biến mạng xã hội ngày càng phát triển. Tên tuổi của Sư Minh Tuệ đã được phủ sóng trên tất cả các mạng xã hội lớn nhất thế giới như YouTube, Facebook, TikTok. Một cơn bão chấn động thế giới trong gần một tháng trước khi sư dừng khất thực. Hàng vạn người đổ ra đường, hàng nghìn người đổ về những địa điểm nơi sư bộ hành và nghỉ ngơi. Hàng triệu người theo dõi trên các livestream trực tiếp trên các nền tảng trực tuyến. Tất cả như một bộ phim chân thực nhất, cảm động nhất, kịch tính và hấp dẫn nhất. Qua giờ bà có gặp thầy chưa? Thầy được 3 tháng nay ra thử bà gặp được thầy rồi con ạ. Rồi cảm giác của bà lúc này như thế nào rồi? Thầy cảm giác của bà rất gặp thầy bà rất phấn khởi, nhưng mà cảm thấy bà thầy đi có tù thì hạnh quả. Dạ, nhìn thấy cực á bà. Dạ. 64 tuổi hả bà? 64 tuổi mà bà có từng thấy một vị nào như thế này xuất hiện ở đất nước Việt Nam mình chưa? Chưa thấy lần nào, bởi vì bà mới thấy lần đầu tiên. Dạ. Cảm động bà cũng thấy vui mà cũng thấy cây quả tôi. Dạ. Cô từ ở Tiền Giang luôn đó hả cô? Dạ. Dạ, sau ngày hôm qua cô đã gặp thầy rồi, cảm giác lúc này như thế nào cô? Trong lòng mình như thế nào? Thì có nhiêu rất là mình mừng rồi, bữa nay mình tiếp tục theo thầy ngày nữa, ngày mai mình về. Dạ. Ngày về quê. Cô là ở Tiền Giang hả cô? Ở Tiền Giang. Rồi lên đây bữa 13 thì mình đi về bên Phật giáo Hòa Hảo là cũng bên thầy, cũng bên cái chân lý của thầy. Dạ. Mình thấy thầy Thích Minh Tuệ đúng là một cái như chân tu là đúng đắn nhất. Dạ. Ra mình muốn lên đây nhìn trong YouTube thì mình không bằng, mình muốn tận mắt mình thấy, mình muốn đi theo một đoạn. Dạ, vậy là cô cũng là tín ngưỡng bên đạo Phật giáo Hòa Hảo. Nhưng mà cô thấy thầy có một cái hành nguyện đặc biệt luôn. Dạ. Đặc biệt luôn, nên muốn là có 102 luôn. Dạ. Sao vậy mình gặp được thầy hả chị? Vui hạnh phúc quá anh ạ. Nhìn vậy mà thấy em cảm động luôn. Phát cho tặng ở trong bông sen này này. Dạ. Bạn ấy được thầy phát cho bông sen này. Ôi chị may mắn quá vậy. Dạ. Rất là may mắn. Hạnh phúc quá. Bạn ấy từ Hà Nội vào đấy. Hôm qua em đi mấy chặng rồi ạ. Dạ. Cảm giác của mình lúc này như thế nào chị? Ôi hạnh phúc lắm anh ạ. Không biết cảm giác như nào nữa. Không nói nên lời luôn á. Gặp khó khăn liên tục. Như theo nhận xét của một vị cư sĩ,
chưa có một vị sư nào xây nhiều chùa và nhanh như sư Minh Tuệ. Ngài ấy lấy hai thứ là từ bi và trí tuệ để xây nên rất nhiều chùa trên mỗi nơi Ngài đi qua. Mỗi khi dừng chân nói chuyện với người dân, những câu trả lời của sư đều rất đơn giản, dễ hiểu, dẫn từ kinh điển chính thống của Đức Phật, khiến những người được nghe đều có thể thông hiểu dễ dàng những giáo lý của đạo Phật, từ đó khai mở Phật tính trong mỗi con người. Những điều phi thường như vậy chỉ có thể thực hiện khi Ngài đi khất thực. Vậy lý do nào mà sư Minh Tuệ lại chọn khất thực trọn đời theo lời dạy của Đức Phật? Hành trình sư sẽ đi tới đâu à? Con đi nhiều lúc, đi trong nước, đi ra rồi lại đi vào, rồi lại nói chung còn sống thì còn đi, chết rồi thôi. Còn sống là còn đi. Dạ, đời sống này nó vô thường, lỡ ngày mai tai nạn chết hay rắn cắn chết hay là cái gì rồi mình đâu có biết được, mình hay là bệnh tật chết, mình đâu có dám nói là mình đi tới đó, lỡ mình đi lên kia cái chết cái mình đâu được. Nhưng mà sống thì tiếp tục. Còn thở thì vẫn còn không từ bỏ. Nhưng mà chết rồi thì thôi, không đi nữa, mình vẫn vui vẻ. Tại vì mình đâu có biết được cái tuổi thọ của mình đang sống nay chết mai, mình đâu có dám chắc là mình sống được để đi tới Sài Gòn chẳng hạn. Hay là mình sống để mình đi tới Hà Nội, nhưng mà vẫn còn được ngày nào thì vẫn đi. Là một trong 13 hạnh đầu đà, hạnh khất thực là một trong những pháp giúp người tu hành xả bỏ và rèn luyện thân tâm một cách nhanh nhất, sát thực tế nhất, cũng yêu cầu rất khắt khe để thực hành các hạnh khác trong 13 hạnh đầu đà. Với một tâm thái ung dung, tự tại, luôn an lạc trên mỗi bước chân, sư Minh Tuệ đã gây ngạc nhiên cho rất nhiều người khi từ chối nhận đồ ăn, thức uống khi đã thọ thực xong trong ngày, hoặc là từ chối nhận tiền bạc. Những màn đối đáp rất nhanh, thuyết phục khi được hỏi những vấn đề khó đòi hỏi phải nắm rõ kinh điển. Những lời Đức Phật đã dạy trong kinh sách khiến cho người dân luôn gọi sư là thầy Minh Tuệ, mặc dù Ngài vẫn xưng con với mọi người. Sự khiêm hạ đến kỳ lạ ấy đã làm cho các tầng lớp nhân dân càng khâm phục đức hạnh của sư. Không như một số sư khác ở chùa to, nhà lớn, luôn tự xưng là thầy, nhưng lại không có giới luật, thuyết giảng sai giáo pháp, thậm chí còn tự ý thay đổi giới luật của Đức Phật. Có thể nói càng nghe những lời sư Minh Tuệ nói chuyện, người dân càng thấy rõ đâu là chính đâu là tà. Từ đó mà sư được nhân dân yêu mến, bảo vệ với một sự kính trọng vô lượng. Tuy mang đến rất nhiều điều thiện lành trên đường khất thực, nhưng sư cũng gặp rất nhiều khó khăn trắc trở mà người đời vẫn hay dùng từ kiếp nạn trên con đường tinh tấn. Khi thì bị đánh, lúc thì bị đuổi, bị nói không chịu làm ăn mà đi ăn xin. Hoặc khi vào nghĩa địa xin ngủ qua đêm thì bị đuổi. Vượt qua tất cả, sư vẫn luôn kiên định với con đường mà mình đã chọn. Hồi đúng không, cô nghe cái tin mà khi thầy Minh Tuệ bị đuổi 2 lần này vậy, cảm giác trong lòng như thế nào con? Tôi đau trong lòng lắm, cô khóc lắm, cô quả tôi luôn, quả tôi luôn. Tháng này là có thể rất là nguyện vọng của cô là rất là hoàn hảo. Thông thường là khoảng cỡ 5 giờ mấy 6 giờ là thầy đã có chỗ nghỉ ngơi rồi, nhưng mà đêm hôm 8 giờ. Dạ. 8 giờ cô bên con ở đây. Mình gặp được thầy chưa chị? Dạ, A Di Đà Phật. Mình gặp được rồi ha. Dạ. Lúc này trong lòng mình như thế nào rồi chị? Cảm giác mình như thế nào? Hạnh phúc lắm hả? Dạ. Chỉ còn khoảng cỡ không tới 100 cây nữa là tới Huế rồi. Dạ. Khi mà thầy tiến thẳng vào trong Huế, chị có lo không? Dạ, lo cái chút thì chị được biết. Dạ. A Di Đà Phật. Dạ, cái gì Phật đi dạ. Thầy mình dạ. Rồi chị lại sức khỏe ha. Dạ, tụi em cùng với thầy đi đây. Dạ, A Di Đà Phật. Từ lúc đầu chỉ một vài người cảm được đức hạnh của sư mà tự xin đi theo để học tập, đến lúc sư dừng khất thực một cách ngoài ý muốn thì đã có gần 100 người đi theo tăng đoàn của sư. Trong số đó, người tốt có, người xấu có, thậm chí có người bị bệnh không qua khỏi khi đi theo sư dưới cái nắng hơn 40 độ của miền Trung. Nhưng cho đến thời điểm hiện tại, người dân cả nước vẫn luôn mong mỏi sư tiếp tục bộ hành để gieo duyên lành. Rất nhiều sư từ mọi miền của Tổ quốc, từ nước ngoài cũng về để mong gặp, đảnh lễ và đi bộ cùng sư. Dạ, sư cho con hỏi là hôm nay sư mình là ở Huế hay ở đâu ạ? Sư ở Ấn Độ về. Dạ? Sư ở bên Ấn Độ về. À, về Ấn Độ về luôn. Trời ơi. Đây là các sư bên Ấn Độ về. Con từ bên Ấn Độ về. Dạ. Dạ, mình về đây được bao lâu rồi thưa cô? Như hơn tuần được rồi. Hơn 1 tuần rồi ha. Dạ. Mình về Việt Nam là gặp thầy Minh Tuệ hay là về để làm việc gì khác à?
Về gặp thầy Minh Tuệ. Dạ, Trời ơi. là gặp sư thầy Thích Minh Tuệ ha. Sư cô là từ bên Ấn Độ mà về Việt Nam gặp thầy Minh Tuệ. Vâng. Và hôm nay gặp thầy Minh Tuệ rồi thì các sư cô có điều gì nói với thầy chưa, hay là mình đã đạt được cái điều gì mình mong muốn chưa ạ? Đó thì trước hết là không phải riêng chi sư mà tất cả thế giới ai cũng biết sư là một vị Phật sống. Dạ. Vậy cho nên là sư về để đảnh lễ đó. Là sư cô. Lễ biết ơn Đức Kitô, biết ơn sư, biết ơn quý sư đã đang tiếp nối con đường của sư. Vâng. Biết ơn mấy con. A Di Đà Phật. Dạ. Bây giờ sư cô từ bên Úc về đi vào để gặp sư Minh Tuệ nha cả nhà. Bây giờ thầy con bạch thầy đó, xem có được không nói, tại vì đang giờ thầy y ạ. Cái này á là tặng cho ngài An Nan. Nói chung ngài An Nan rất là có duyên, rất là khi mà ngài An Nan xuất tập á, tự nhiên nó cứ chạy hoài. Là ngài An Nan là giống ngài An Nan. Cái này là thầy Minh Tuệ. Nói chung là thầy vì Bồ Tát sự và ngài đã xuất hiện ở nước Việt Nam mình rất là may mắn và có phước. Cũng chính vào lúc có hàng nghìn người đi theo sư, đã xuất hiện rất nhiều kiếp nạn khác. Phần lớn họ đều muốn lợi dụng đám đông tuyên truyền đạo khác, hoặc do các tổ chức xấu nào đó trà trộn vào đoàn với mục đích danh lợi hoặc hãm hại danh tiếng của sư. Môi trường mà con đang sống đó là Cha là yêu thương hết tất cả chúng sanh, không phân biệt đạo và tôn giáo nào cả ạ. Bất kể nhân sinh nào sống thì sẽ nhận quả. Giờ thế này, con thì đang còn nhỏ, nhiều khi là chú không biết là như thế nào, tương lai con như sao. Nhưng mà với một cái đạo thì phải pháp luật Việt Nam công nhận, đó là một cái đạo. Còn đường này đã pháp luật Việt Nam đã công nhận đâu. Có những đồn đoán nói rằng sư Minh Tuệ còn bị một số kẻ xấu đã cúng dường thức ăn, nước uống có chứa thuốc sổ, khiến sư bị bệnh, cơ thể gầy yếu trông thấy khi đi qua khu vực miền Trung. Nói như thế để thấy rằng con đường tu hành khất thực của sư ở thời điểm tháng 5 năm 2024 không phải chỉ trải bằng hoa hồng như trên mạng xã hội, mà ở trong đó luôn đó rất nhiều kiếp nạn rình rập, tấn công, phỉ báng, chế nhạo hành tu của sư. Trong khi cái chuyện đầu tiên đó là y áo mặc vẻ là sai luật, bởi vì trong luật không cho phép một vị tỳ kheo mặc cái y mà tùm lum màu như vậy nha. Nhớ nha, cái đó tôi nhắc lại lần nữa. Cái chuyện đầu tiên tôi chưa biết vì nó đắt cái gì giữ giới thế nào, mà chuyện đầu tiên đó là đã sai luật cái chỗ là ăn mặc tùm lum. Thực tập khổ hạnh không phải là thực tập giới, mà không thực tập giới thì chưa đạt được 1/3 của con đường tâm linh là sao giác ngộ. Tới dầu cho truyền thông mạng xã hội hiện nay ta có bơm lên là Phật sống, quý vị xem đó, những cái hình video họ ghép cái cảnh của Đức Phật và ghép cái nhân vật được tôn vinh, mà mục đích là cái gì? Có lượng view. Cái đó ta gọi là lộng giả thành chân, biến một cái không có sự thật trở thành sự thật trá hình. Chúng ta có thể hết lòng mà tán thán, nhưng mà Nam Mô Di Đà Phật, xin thầy đi con không có đi. Chắc thầy phải buông bỏ hết chùa chiền để đi khắc thực. Tán thán thầy, nhưng mà thôi thầy đi mình đi. Ví dụ như thấy một cái tay nó mặc đồ rách, nó ôm bát, nó đi lang thang. Ồ, đây là thánh nhân cuộc đời của tôi, đây là bậc thánh. Nó tào lao bạc trợn. Mình có biết có phải tay nó nói thiệt không? Hiểu rồi, nó tu cái gì, nó nói cái gì, nó học bao nhiêu kinh điển, nhiếp tâm được chưa, nó biết cái giới luật là gì không, lời Phật dạy học được bao nhiêu cái, sửa được cái gì rồi. Chỉ thấy nó mặc áo rách, nó ôm cái nồi cơm, nó đi cái là ồ, đây là bậc thánh cuộc đời của tôi. Đó cũng là ba trợn, đó cũng là tà tư duy. Vậy mà sư vẫn hoàn toàn an lạc. Như lời sư nói, họ khen hay chê con cũng chúc cho họ hạnh phúc. Một tấm lòng từ bi vô hạn với tất cả mọi người. Đó thực sự là một bậc giác ngộ. Ngài đã đạt đến cảnh giới vô ngã của nhà Phật. Tôi đã từng nghe một người thầy nói rằng dòng ánh sáng Phật giáo bắt nguồn từ Nepal chia thành hai đường. Đi lên phía Bắc sang Trung Quốc, gọi là Bắc Tông hay Đại Thừa, đi qua Triều Tiên, Hàn Quốc, Nhật Bản rồi chảy về miền Bắc Việt Nam theo dọc miền Trung chảy về phương Nam. Một dòng, Nam Tông hay Tiểu Thừa, chạy xuống phía Nam qua Ấn Độ, Myanmar, Thái Lan, Campuchia rồi lại vào phía Nam của Việt Nam. Như vậy đất nước ta là nơi hội tụ của hai phái lớn nhất của Phật giáo.
Và sư Minh Tuệ hiện tại cũng chính là hiện thân dung hòa tất cả các phái là một. Không chỉ vậy, đức hạnh của sư còn khiến cho các đạo, các tôn giáo khác ngưỡng mộ và tán thán. Khi mà ông ấy bắt đầu ông ấy giác ngộ, bắt đầu đi tìm cái núi để mà ở ẩn, để mà thiền định á, thì có một người với gặp ông ấy hỏi ông như thế này: thế sư có thấy rằng ngày nay người ta hay hiến nội tạng cho nhau thì quan điểm của sư như thế nào? Ông trả lời. Xong đó cái người đó phải hỏi một câu này: nếu như có một người mà bây giờ hỏi xin nội tạng của sư thì sư có cho không? Còn đố quý ông bà anh chị em biết câu trả lời nó như thế nào? Ông nói một câu như thế này: cho con 10 ngày. Cho con 10 ngày. Và ông nói tiếp: cho con 10 ngày để con thanh lọc cái thân xác này. 10 ngày để thanh lọc. Rồi đây ai sau đó thì ai muốn lấy cái gì thì lấy. Ai muốn lấy cái gì thì lấy. Tại sao ông ấy lại nói được cái câu này? Bởi vì như con tìm hiểu đấy thì ông xác tín một điều là thân xác này rồi đây cũng sẽ mất. Con người rồi đây cũng sẽ chết. Và đối với ông còn lại đó là cái sự sống sau cái chết. Cho nên ông không quan tâm tới cái xác này. Chính vì vậy mà cái tham sân si của ông nó không còn. Cái quần áo của ông ấy cũng nhặt từ đâu ạ? Những cái vải vụn được ghép từ nghĩa địa, nhặt ở đấy thôi. Cái bát thành khất không phải là cái thùng sơn, không phải là cái bát chính, không phải cái nồi cơm điện, thì cái gì cũng được, có sử dụng là được rồi. Ai muốn lấy cứ lấy, đi tìm cái khác. Hiện tượng về một người đi khất thực từ Bắc xuống Nam, đi trong 6 năm nay là thầy Minh Tuệ. Tôi không dùng chữ thích vì chính ông cũng không nói ông là thích Minh Tuệ. Chỉ trong 26 ngày vừa rồi thôi, trên mạng truyền thông thống kê như sau: cái tên Minh Tuệ được Google truy cập tức là vào xem 90 triệu lần. Không phải trong nước mà thôi, mà nước ngoài này. Chưa đầy một tuần, cái người nổi tiếng nhất trên tất cả các TikTok, YouTube, Facebook, Viber, Instagram là Minh Tuệ. Là người được chú ý nhất ở nước Việt Nam hiện giờ, hơn cả những người nổi tiếng trong giới nghệ sĩ, chính trị hay văn hóa. Chưa đầy một tháng mà đã là nguồn cảm hứng cho rất nhiều nghệ sĩ để làm tượng, vẽ tranh, làm phim, làm bài hát, may quần áo giống như vậy và làm thơ ca, vân vân. Có lẽ chỉ có một cái nồi cơm điện mà hàng triệu người đã phải nhắc đến. Rất nhiều người phải run sợ vì cũng có thể sợ mất miếng ăn. Là người đi bộ khắp đất nước, đứng đầu ở Việt Nam vì trong 6 năm rồi ông đã đi ra đi vào nhiều lần. Là người ngủ ngoài trời, ngủ trong nghĩa địa, trong nhà hoang, ở nơi hoang vắng, bị muỗi cắn nhiều nhất Việt Nam. Là người ăn xin duy nhất ở Việt Nam, chỉ xin ăn một bữa thôi, không nhận tiền, không nhận vải vóc, hàng hóa. Là người bị khen chê ca ngợi tung hô, đảnh lễ tức là cúi đầu, nhiều nhất Việt Nam hiện giờ, gây bão xôn xao trên mạng xã hội. Là người không sân si với đời, mà đời lại tự sân si với ông. Là người không có trong tổ chức Giáo hội Phật giáo Việt Nam, mà lại bị giáo hội lên tiếng có ý kiến. Là người không hề muốn nổi tiếng, mà lại nổi tiếng không lường, cho nên trở thành đại nghiệp. Là người đàn ông duy nhất ở Việt Nam không lấy vợ, bỏ nhà đi ăn xin, mà rất nhiều người đàn ông khác có vợ lại muốn đi theo để trải nghiệm hiện thời xem ra sao. Cái kỷ lục này đang còn tăng lên, không phải vì ông ta là một người bình thường, nhưng là vì tâm trạng của những người đi theo đã nhìn thấy một sự khao khát, cái gì đó nơi ông. Như vậy có thể nói,
Danh hiệu thần tăng khất thực mà mọi người đặt cho sư không phải là lời nói quá mà nó là minh chứng cho sự rèn luyện khắc khổ, kiên định hành trì giới luật, tôn trọng tất cả mọi người dù cho người đó yêu thương hay ghét bỏ mình. Mong rằng mọi thứ sẽ hữu duyên để sư Minh Tuệ tiếp tục bộ hành, khất thực, hoằng pháp, phổ độ chúng sinh tiến về bờ giải thoát. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Hãy đăng ký và ủng hộ kênh để đón xem tập tiếp theo của series bộ phim Những bước chân Minh Tuệ. Phần 4. Thiền định, trí tuệ Phật.